Chào bạn, có một khán giả có nêu ra một vấn đề là tại sao thân nhân thường có địa vị thấp trong xã hội Trung Hoa cũng như các nước Á Đông. Mình tin rằng vấn đề này có liên quan đến một ấn tượng chung chung là truyền thống Trung Hoa thường nhấn mạnh một câu là sĩ nông công thân, sĩ của sĩ phu có địa vị cao nhất, sau đó là nông dân, sau đó là thợ thủ công, cuối cùng là thân nhân. Nhắc đến sĩ phu có lẽ đối với đa số người sẽ nghĩ đến quan liêu mà không biết đến trận. Nhưng mà đó thực ra là một sự thay đổi của nhà Tống. Vì sao nhà Tống có chấp hành một chính sách văn võ phân chia, cụ thể là văn quan không thể làm võ quan không thể làm văn quan. Nhưng trước nhà Tống tình hình không phải là như vậy, mà là văn quan có thể kiêm làm võ quan cũng có thể kiêm làm văn quan. Mấy bạn coi này, cái này là sắc quốc văn của chữ sĩ, đó là một cái cây rìu, có nghĩa là chỉ những người phụ trách tử hình hay trừng phạt người dân. Vì vậy sau đó chữ sĩ có nghĩa là quý tộc hay những người có văn hóa có thể giáo dục người dân. Trước hiện đại, trong bất cứ văn minh hay đất nước nào, tầng lớp tối cao nhất đều là quý tộc. Và thông thường quý tộc đều có làm thương mại, chỉ là công tác của quý tộc không phải là chuyên môn làm thương mại, mà là sử dụng bạo lực để duy trì trật tự xã hội và đi đánh trận khi có ngoại xâm. Còn thân nhân là những người chuyên môn làm thương mại và không có thủ đoạn bạo lực đầy đủ, cho nên khi họ bị lừa đảo hay bị ăn cắp tài sản, họ phải dựa vào quý tộc chủ trì chính nhớ vì họ. Có lẽ có một điều mà ít người nghĩ đến, trước hiện đại không có chế độ quốc tỷ nghiêm kệ. Những thân nhân đi lại các đất nước, họ cũng không có ý thức quốc tỷ rõ ràng. Khi thân nhân đi tới một chỗ, nếu nhà vua hay quý tộc ở chỗ đó rất chính nhớ, không bắt nạt thân nhân và sẽ bảo hộ lợi ích của thân nhân, thì thân nhân sẽ hợp tác với họ, giúp đỡ họ mua bán sản phẩm. Nếu nhà vua hay quý tộc ở chỗ đó luôn bắt nạt thân nhân, thì thân nhân sẽ chuyển sang chỗ khác làm thương mại. Hay là nếu nhà vua hay quý tộc ở chỗ đó quá yếu, thì thân nhân sẽ tuyển dụng lính đánh thuê đi đánh trận với họ. Vì vậy thân nhân sẽ biến thành cướp biển hay là các loại nhóm nguy hiểm, tùy theo chính phủ muốn xưng hô họ như thế nào. Và nếu họ thành công thì họ sẽ trở thành nhà vua hay quý tộc mới ở chỗ đó. Và chúng ta có thể phát hiện rằng văn minh Trung Hoa có một đặc trưng là người quyết định có xu hướng đơn nhất hóa. Cụ thể là không có tầng lớp quý tộc ở địa phương, chỉ có một hoàng đế ở trung ương. Còn ở địa phương là có nhiều quan liêu thống trị người dân. Những quan liêu ở địa phương thông thường là không dám tự quyết định mà không báo cáo cho cấp trên. Người quyết định là tập trung vào chính phủ trung ương. Vì vậy, tình huống của thân nhân trong văn minh Trung Hoa rất hạn chế bởi chính sách của chính phủ trung ương và không thể phát triển quan hệ với địa phương bằng cách thích ứng với điều kiện của địa phương. Đó là vì sao chúng ta có thể nhìn thấy có nhiều người Hoa chuyển sang làm thương mại ở Đông Nam Á mà không phải là ở lại Trung Quốc phát triển thương nghiệp. Trong video hôm nay, mình muốn đưa ra những ví dụ là trong văn minh Trung Hoa, chính phủ trung ương có hạn chế thậm chí tổn thương thân nhân như thế nào. Và trong đó, chúng ta có thể phát hiện một đạo lý là sự đơn nhất hóa của người quyết định có thể tạo nên sự phồn vinh một cách rất nhanh, nhưng trong một đoạn thời gian lâu dài, nó có xu hướng tự hủy hoại hay tự cứng nhắc. Thưa quý vị, mình không chắc các bạn có biết một điều không? Thật ra, tiền giấy đầu tiên của nhân loại là xuất hiện trong nhà Tống của Trung Quốc. Nhà Tống được công nhận là triều đại mà có thương nghiệp phát triển nhất. Tuy nó có lãnh thổ nhỏ nhất, nhưng thu nhập tài chính của nó là cao nhất. Có 70% thu nhập thuế là từ thương nghiệp. Nhưng có một điều kỳ lạ là sau nhà Minh thì Trung Quốc lại trở thành triều đại mà có thương nghiệp ít phát triển nhất. Tại sao kỳ vậy? Tiền giấy của nhà Tống được gọi là giao tờ, nó là bắt nguồn từ Tơ Xuyên. Khi bắt đầu, nhà Tống là sử dụng tiền đồng, nhưng hiệu quả chế tạo tiền đồng của chính phủ rất chậm, cho nên ở dân gian không đủ tiền để lưu hành. Người dân muốn tiêu phí cũng không đủ tiền để giao dịch. Vì vậy, chính phủ lại chế tạo tiền sắt để dân gian tổng thể sử dụng với tiền đồng, nhưng sức mua của tiền sắt rất nhỏ. Một đồng tiền đồng có thể bằng với khoảng 15 đồng tiền sắt, cho nên không tiền lấy lắm. Tại vì người dân phải mang nhiều tiền sắt mà rất nặng để đi mua bán. Vì vậy, ở Tơ Xuyên có xuất hiện một sự phát minh có tính cách mạng, đó chính là tiền giấy. Ở Tơ Xuyên, mấy ngân hàng tư nhân liên hợp phát hành một chứng chỉ tiền gửi, đó chính được gọi là giao tờ. Khách hàng có thể gửi tiền sắt cho ngân hàng cho khách hàng chứng chỉ tiền gửi. Khách hàng có thể sử dụng chứng chỉ tiền gửi này đi mua bán. Người ta có thể lấy chứng chỉ tiền gửi này đi ngân hàng trao đổi tiền sắt. Vì vậy, chứng chỉ tiền gửi này trở thành tiền giấy. Tuy nhiên, vì dân tính là xấu xí, cho nên chắc chắn có ngân hàng lấy in chứng chỉ tiền gửi cho mình sử dụng, ngay cả không có khách hàng gửi tiền. Vì vậy, sẽ tạo nên nguy cơ lạm phát. Người dân
không thể trao đổi tờ tiền sắc cho ngân hàng, làm loạn thị trường. Vì vậy, sau đó, chính phủ địa phương can thiệp vào sự phát hành của chứng chỉ tiền gửi, quy định chỉ có mấy sao ngân hàng có thể phát hành. Nhưng sau đó, trong mấy sao ngân hàng này cũng có xuất hiện một số là lén in tiền giấy mà không có tiền sắc trên thực tế. Khách hàng không thể trao đổi tờ tiền sắc. Cuối cùng, họ sẽ bị đào thải, sau đó sẽ có ngân hàng mới gia nhập. Bây giờ nhìn lại, chúng ta biết rằng đó là một hiện tượng bình thường của cơ chế đào thải thị trường. Khi có một chế độ mới xuất hiện trên thị trường, không thể chắn là nó sẽ trải qua một thời gian thích ứng mới có thể dần dần hoàn thiện. Nhưng mà Trung Quốc luôn luôn là một xã hội quan liêu, họ không có ý thức là để dân gian dần dần tự phát triển chế độ hoàn thiện, mà là trực tiếp can thiệp vào để chính phủ thay thế ngân hàng tư nhân phát hành tiền giấy. Khi bắt đầu chính phủ Nhà Tống có quy định khi in ra tiền giấy mới, họ sẽ thu hồi tiền giấy cũ để đảm bảo tiền giấy trên thị trường chỉ có thể đại diện 125 tỷ tiền sắc. Nhưng sau đó, vì có chiến tranh với nhà Tây Hạ, chính phủ cũng bắt đầu lén in tiền giấy mới mà không thu hồi tiền giấy cũ. Vì vậy, tạo nên vấn đề lạm phát. Cuối cùng, chính phủ bị bắt buộc phải loại bỏ loại tiền giấy đang phát hành và phát hành tiền giấy loại mới, xây dựng lại hệ thống cung cấp tiền giấy. Nhưng sau đó, chính phủ cũng sẽ vì đối phó vấn đề đổ phát, cho nên in tiền mới mà không thu hồi tiền cũ. Cuối cùng, cũng sẽ tạo nên vấn đề lạm phát. Sau đó, chính phủ cũng sẽ loại bỏ loại tiền giấy đang phát hành và lại phát hành tiền giấy loại mới. Vòng tròn luẩn quẩn này từng có xuất hiện mấy 8 lần trong Nhà Tống. Tuy Nhà Tống có thể dựa vào kết in tiền để tăng thêm thu nhập tài chính rất nhanh, nhưng cuối cùng chính phủ đều sẽ phát hiện tiền giấy mà mình phát hành không có giá trị trên thị trường, không thể lấy chúng trả chi phí của chính phủ. Tài chính luôn luôn có vấn đề. Cuối cùng, Nhà Tống bị nhà Nguyên của Mông Cổ tiêu diệt. Thưa quý vị, nhà Nguyên cũng có phát hiện tiền giấy, nhưng cũng có xảy ra vấn đề lạm phát. Cuối cùng cũng là vì vấn đề tài chính làm người dân khởi nghĩa. Sau đó là nhà Minh. Nhà Minh cũng có phát hiện tiền giấy, cũng có vấn đề lạm phát. Cho nên chỉ trải qua 50 năm, người dân tự động không sử dụng tiền giấy của chính phủ để giao dịch, mà là chuyển sang sử dụng bạc để giao dịch. Đó là vì bạc chủ yếu là nhập khẩu từ nước ngoài. Trung Quốc ít sản xuất bạc, chỉ có sản xuất đồng thôi, cho nên giá trị của nó là ổn định nhất. Tại vì chính phủ không có năng lực lạm phát, giống như bây giờ người ta chuyển sang sử dụng tiền tệ nước ngoài để giao dịch trong nước, tại vì không có niềm tin vào tiền tệ của quốc gia mình. Sau đó chế độ tiền giấy bị biến mất trong lịch sử Trung Quốc. Và vào năm 1694, ngân hàng nước Anh bắt đầu phát hành chứng chỉ tiền giấy. Đến năm 1745, nó chính thức phát hành tiền giấy. Đó là nguyên mẫu của chế độ tiền giấy của hiện đại. Sở dĩ chế độ tiền giấy của nước Anh có thể thành công là vì trước khi đó châu Âu đã có truyền thống phát hành các loại chứng chỉ ngân hàng rất lâu rồi. Đó là bắt đầu từ áp dụng trong thương mại quốc tế của Đức Ý vào thế kỷ 14. Khi bắt đầu cũng chỉ có những thương nhân lớn có sử dụng thôi. Họ không tiền mang tiền kim loại đi lại. Họ lấy chứng chỉ ngân hàng đi giao dịch. Ngân hàng phụ trách vận chuyển tiền kim loại. Sau đó chứng chỉ ngân hàng cũng phát triển thành một phương tiện ngân hàng vay tiền cho chính phủ trả chi phí chiến tranh. Nó là trải qua sự phát triển trong mấy trăm năm trong lĩnh vực tư nhân trước, sau đó mới được chính phủ áp dụng cho cuộc phát hành tiền giấy. Nhưng mà trong tình huống của Trung Quốc, sau khi chứng chỉ tiền giấy chỉ ra đời mấy năm ở Tơ Xuyên, chính phủ Nhà Tống đã áp dụng nó để phát hành tiền giấy đến toàn quốc rồi. Trước khi đó, họ không có tích lũy kinh nghiệm và phát triển ra các loại công cụ tài chính tránh rủi ro, cho nên họ không biết nên duy trì sự cân bằng giữa lượng phát hành tiền giấy và dự trữ ngân hàng. Cũng có một điều quan trọng hơn là chính phủ không thể kiểm soát được sự cám dỗ in nhiều tiền để giải quyết vấn đề tài chính. Đó chính là điểm yếu của sự tương nghĩa hóa người quyết định. Nó sẽ hy sinh những tính khả năng sáng tạo vì lợi ích ngắn hạn, và đó cũng có xuất hiện trong thương mại trên biển của nhà Minh. Trên học thuật có một câu hỏi cho rằng trước khi châu Âu sai toàn khám phá hàng hải vào thế kỷ 15, Trung Quốc đã có sai進化đi khám phá thế giới rồi, quy mô cũng lớn hơn châu Âu. Nhưng tại sao chủ nghĩa tư bản không có phát triển ra ở Trung Quốc mà là phát triển ra ở châu Âu? Có một quan điểm cho rằng đó là vì văn minh phương Tây mang tính xâm lược, người Trung Quốc có tính tình yêu hòa bình, cho nên進化chỉ có khám phá thế giới mà không có đi thực dân người ta. Quan điểm như vậy tất nhiên là một quan điểm rất hay hợt.
tại vì Chính Hòa cũng từng có mang quân lật đổ chính quyền của nhà vua ở Sri Lanka và Sumatra, cũng từng có giao chiến với nhiều thế lực, hình như cũng không hòa bình lắm. Bây giờ có một quan điểm đại chúng cho rằng cuộc khám phá hàng hải của Chính Hòa là vì muốn tuyên truyền danh tiếng nhà Minh và tìm kiếm tung tích của Hoàng đế Kiến Văn. Chính Hòa là do Minh Thành Tổ hạ lệnh đi khám phá thương mại trên biển. Minh Thành Tổ soán vị của Hoàng đế Kiến Văn. Có người nói rằng Hoàng đế Kiến Văn có tháo chạy đến Đông Nam Á. Theo mình, hai quan điểm này có một chút hề hận. Nguyên nhân chủ yếu nên là xây dựng thương mại chủ cống. Cụ thể là nếu muốn làm thương mại với Trung Quốc thì phải chủ cống cho Hoàng đế Trung Quốc, không chủ cống thì không thể làm thương mại. Nói đến đây, có lẽ đối với nhiều người chỉ sẽ liên tưởng tới tính tình ngạo mạn của văn hóa Trung Quốc. Nhưng mà mình phải nêu ra một điều sâu sắc hơn. Đó là thương mại chủ cống thực ra là một hình thức của sự doanh nghiệp nhà nước. Trước nhà Minh bắt đầu từ nhà Tần, Trung Quốc có một cơ quan gọi là Thịt Bạc Ti. Đó là tương tự với hải quan của hiện đại, có chức năng ban visa và lấy thuế. Và nó chỉ có được thiết lập ở phương Nam Trung Quốc. Và ở chỗ mà có thiết lập Thịt Bạc Ti thì chắc chắn có nhiều thương nhân nước ngoài sinh sống, cũng có phát triển ra nhiều doanh nghiệp tư nhân. Nhưng đến nhà Minh, Minh Thái Tổ có ban ra một chính sách là công thuyền tư nhân không thể ra biển, chỉ có công thuyền chính phủ có thể ra biển. Đó có nghĩa là chính phủ độc quyền thương mại trên biển, chỉ có cơ quan chính phủ có thể giao tiếp với thương nhân nước ngoài. Và những thương nhân nước ngoài đều phải làm thương mại bằng danh nghĩa chủ cống. Và bắt đầu từ Minh Thành Tổ, chỉ có thái giám mới có thể làm sếp của Thịt Bạc Ti. Có nghĩa là thái giám trở thành người quản lý của thương mại chủ cống. Chính Hòa chính là một thái giám. Các bạn chú ý, thái giám không phải là quan liêu bình thường, họ không phải là sĩ phu. Thái giám là những người đã bị cắt đi cổ ngõ, cho nên đã không có mặt sinh sống trong xã hội. Họ chỉ có thể làm việc và sinh sống trong hoàng cung, cho nên họ là gia nô trung thành nhất của hoàng đế. Trong nhà Minh, thương mại trên biển biến thành thương mại chủ cống. Vì vậy, hình thức giao dịch không thể là doanh nghiệp tư nhân giao dịch với doanh nghiệp tư nhân, mà là nhà nước giao dịch với nhà nước. Theo quy định, thu nhập của thương mại chủ cống là thuộc về kho báu nhà nước, nhưng trên thực tế, hoàng đế luôn luôn có thể lấy tiền từ kho báu nhà nước. Vì vậy, hoàng đế là người hưởng thụ lợi ích lớn nhất của thương mại chủ cống. Sở dĩ chỉ có thái giám có thể quản lý hải quan và khám phá thương mại, chính là vì thái giám là gia nô trung thành nhất của hoàng đế. Hoàng đế không muốn chia sẻ lợi ích mình với sĩ phu. Hoàng đế sợ những sĩ phu lừa đảo và cấu kết với thương nhân nước ngoài. Sở dĩ Minh Thành Tổ sai Chính Hòa khám phá hàng hải là vì nhà Minh có cấm giao dịch tư nhân, còn quốc gia khác thì không có. Vì vậy, Chính Hòa có mang nhiệm vụ là xác định nhà nước nào có thể trở thành đối tượng giao dịch. Cụ thể là giúp đỡ một số chính quyền tiêu diệt đối thủ xung quanh. Vì vậy, sau đó hàng hóa có thể tập trung ở hải cảng của những chính quyền đó. Sau đó, những chính quyền đó sẽ giao dịch với nhà Minh bằng danh nghĩa chủ cống. Đó là vì sao mình nói thương mại chủ cống thực ra là một hình thức của sự doanh nghiệp nhà nước. Và chúng ta cũng có thể hiểu biết tại sao cuộc khám phá hàng hải của nhà Minh không thể tiếp tục. Đó cũng là vấn đề của sự từng nghĩa hóa người quyết định. Đầu tiên, trong hình thức là tư nhân giao dịch với tư nhân. Mỗi tư nhân quyết định muốn giao dịch cái gì và tự chịu rủi ro. Vì vậy, hàng hóa tự giao dịch sẽ đa dạng hóa. Mỗi ngày tự tìm nguồn cung cấp và khách hàng. Nhưng trong hình thức là nhà nước giao dịch với nhà nước, chỉ có những cái mà nhà nước có nhu cầu mới tự giao dịch. Chúng ta có thể phát hiện, trong cuộc khám phá hàng hải của Chính Hòa, sản phẩm mà ông ấy mang về Trung Quốc chủ yếu không phải là những cây trồng kinh tế, mà là những sản phẩm sang trọng. Đó chỉ phản ánh nhu cầu của hoàng đế thôi, không phù hợp với nhu cầu của đại đa số người. Thứ hai, cuộc khám phá hàng hải của Chính Hòa là được tài trợ bởi nhà nước. Nhà nước có kỳ vọng Chính Hòa sẽ mang lại thu nhập thương mại cho nhà nước. Chính Hòa có mang lại nhiều sản phẩm sang trọng, nhưng nhà nước không tìm được khách hàng bán đi những sản phẩm sang trọng. Kết quả là chúng trở thành phần thân của hoàng đế cho người ta, không phù hợp với hiệu quả kinh tế. Đó là vì sao sau khi Minh Thành Tổ qua đời, có nhiều sĩ phu phản đối cuộc khám phá hàng hải. Có một sĩ phu nói rằng, Chính Hòa xuống Tây dân, phi tiền mấy chủ vạn, quân dân tử vong hàng vạn. Dù cho có lấy được châu báu thì cũng có ích gì. Hồ sơ cũ dù còn cũng nên tiêu hủy, làm sao còn hỏi nữa. Ở sở dĩ những sĩ phu muốn tiêu hủy hồ sơ cũ có hai khả năng. Một là những hồ sơ cũ có ghi chép những châu báu mà Chính Hòa mang lại. Những sĩ phu sợ nếu có hoàng đế nhìn thấy trong tương lai thì sẽ muốn tổ chức một cuộc khám phá hàng hải nữa.
đó sẽ lại tiêu phí tài nguyên của nhà nước. Khả năng thứ hai là những châu báu đã bị nhiều người ăn cắp và phân chia rồi, những sĩ phu lo lắng người ta sẽ phát hiện khi kiểm tra kho báu. Dù sao, cuộc khám phá hàng hải của nhà Minh bị gián đoạn, nhưng thương mại chủ攻vẫn tiếp tục đến nhà Thanh. Sau đó, những doanh nghiệp tư nhân bị bắt buộc biến thành cấp biển hay di cư đến Đông Nam Á, và kinh tế Trung Quốc xuất hiện hiện tượng cuốn trôi. Thưa quý vị, trên học thuật có một câu hỏi cho rằng vào thế kỷ 18, mật độ dân số của Trung Quốc là tương tự với châu Âu. Khi đó, châu Âu có dân số 200 triệu, Trung Quốc có dân số 300 triệu. Nhưng ở châu Âu, vì áp lực dân số cho nên tạo nên động cơ sáng tạo. Vì vậy, xảy ra cách mạng kỹ thuật và công nghiệp. Còn ở Trung Quốc thì không có, mà là chuyển sang một biện pháp sản xuất, đó được gọi là sự cuốn trôi, tiếng Anh là involution. Trong kinh tế học, sự cuốn trôi có nghĩa là một nền văn hóa không thể hoặc không muốn thích ứng hoặc mở rộng nền kinh tế của mình, mà tiếp tục phát triển chỉ theo hướng phức tạp và không hiệu quả bên trong. Ví dụ điển hình là trên một đất đai có một nhóm người là mưu sinh bằng cách trồng trọt lương thực. Khi dân số của họ tăng lên thì thu nhập bình quân mỗi ngày sẽ giảm xuống. Trong tình huống này, họ không muốn phát triển kỹ thuật mới và cải tạo cách sản xuất, mà là cứ kiên trì cách sản xuất cũ và đầu tư nhiều nhân lực, công tác và thời gian hơn nữa. Tuy họ vẫn có thể duy trì thu nhập bình quân mỗi ngày, nhưng thu nhập bình quân mỗi ngày là ít hơn. Chất lượng cuộc sống của mỗi ngày cũng là kém hơn. Ví dụ trong nhà Thanh, dân số tăng lên nhưng đất đai trồng trọt không tăng lên. Vì duy trì cuộc sống, nông dân Trung Quốc phải kiêm làm thợ thủ công, phụ nữ phải nuôi tầm. Địa chủ Trung Quốc không giống như nhà tư bản của châu Âu, họ sẽ không tổ chức nông dân dư thừa và xây dựng nhà máy, thay đổi cách sản xuất, mà là cứ kiên trì cách sản xuất nông nghiệp cũ, chỉ có tăng thêm loại cây trồng thôi. Tại sao địa chủ Trung Quốc không thay đổi cách sản xuất? Tại vì thuế tự của nhà Thanh rất ít. Chế độ lấy thuế của nhà Thanh là như sau. Chính phủ có phân chia ruộng đất thành mấy đẳng cấp dựa theo mức độ màu mỡ, sau đó lấy thuế theo mỗi mẫu và đẳng cấp của nó, cho nên mỗi mẫu đất phải đóng bao nhiêu thuế đó đã được quy định một cách cố định rồi, không kể lần sản xuất thực tế của nó. Chính là vì vậy, địa chủ và nông dân của nhà Thanh không cần lo lắng họ sản xuất bao nhiêu thì sẽ phải đóng thuế bấy nhiêu. Trừ phi cách sản xuất cũ đã không thể duy trì cuộc sống rồi, họ không có động cơ thay đổi cách sản xuất cũ. Thế tại sao nhà Thanh không lấy thuế dựa theo lần sản xuất thực tế? Tại vì nếu vậy thì chính phủ phải từng ngày tính toán lần sản xuất, rất phiền phức, chính phủ nhà Thanh không có năng lực làm được. Vì vậy, địa chủ và nông dân của nhà Thanh không có khái niệm về lợi ích cận biên, marginal benefit, họ sẽ không nghĩ đến mỗi đơn vị đầu tư thêm nữa có phù hợp với mỗi đơn vị thu nhập thêm nữa hay không. Họ chỉ tính toán sau khi đóng thuế rồi, họ sẽ dự trữ bao nhiêu thu nhập. Nhà Thanh cũng không có hội nghị địa phương như phần đây không thể thích ứng điều kiện địa phương để thiết lập chế độ lấy thuế. Kết quả là toàn Trung Quốc đều bị hạn chế trong một cách sản xuất máy móc. Thưa quý vị, nói đến đây, mình tin rằng mỗi ngày đều có thể nhìn thấy tương nhất hóa của ngày quyết định. Nó sẽ ngăn cản dân gian tự phát triển và sáng tạo ra chế độ mới. Đạo lý chủ yếu là trong tình huống là ngày quyết định là ta trung tâm. Mỗi ngày quyết định tự chịu rủi ro và tự tìm cách giải quyết. Sự tổng thân có thể tự hạn chế trong một phạm vi nhỏ và cũng có thể phát triển ra nhiều loại cách giải quyết. Cuối cùng, người ta sẽ lựa chọn cách giải quyết tốt nhất. Đó là tình huống đại đa số của các loại sự phát minh và sự phổ biến của kỹ thuật nhân loại. Nếu bạn từng có đọc sách Sống, Vi chủng và Thép thì sẽ biết rồi. Tại sao lục địa Á Âu có thể chinh phục châu Mỹ? Tại vì dân số của lục địa Á Âu rất nhiều. Tính khả năng mà phát hiện kỹ thuật mới là cao hơn. Sau đó, kỹ thuật mới có thể phổ biến đến toàn lục địa Á Âu. Vì vậy, tính khả năng cải thiện kỹ thuật cũ là cao hơn. Trên thế giới này, không có dân tộc nào là sinh ra thì ưu việt hơn dân tộc khác. Đa số đột phá kỹ thuật đều là xảy ra trong tình huống ngẫu nhiên. Sự khác biệt là trong một địa phương, vì ngày quyết định là đa trung tâm, cho nên năng lực chịu rủi ro là cao hơn. Khả năng phát triển kỹ thuật cũng cao hơn. Cùng trong một địa phương là ngày quyết định là tương nhất hóa, thì năng lực chịu rủi ro và khả năng phát triển thì thấp hơn. Đó là vì sao tiền giấy và cuộc khám phá hàng hải quy mô lớn là đầu tiên xuất hiện ở Trung Quốc, nhưng cuối cùng đều thất bại. Thế Trung Quốc của bây giờ thì sao? Thưa quý vị, có lẽ các bạn có biết ở Trung Quốc có xu hướng kêu gọi nằm thẳng. Nằm thẳng là gần đây mới xuất hiện. Trước khi đó, người Trung Quốc đã thích nói内卷, đó chính là sự cuốn trôi. Người Trung Quốc thích nói rằng ở Trung Quốc các loại nghề nghiệp đều có xu hướng là
càng ngày càng cuốn. Có nghĩa là có nhiều ngày phải cạnh tranh nhau trong một lĩnh vực giống nhau. Ngày cạnh tranh càng ngày càng nhiều, nhưng cơ hội trong lĩnh vực này thì không có tăng thêm. Vì vậy, mỗi ngày phải nỗ lực theo hướng phức tạp nhưng không hiệu quả bên trong. Ví dụ điển hình nhất chính là thi tuyển sinh đại học. Tại vì đại đa số người Trung Quốc đều có một lý tưởng, cụ thể là tốt nghiệp từ đại học, sau đó đi làm văn phòng trong công ty lớn và cơ quan nhà nước và có một căn nhà trong thành phố lớn. Mình tin rằng đa số người đều sẽ đồng ý rằng lý tưởng như vậy thật sự không quá đâu, cũng không phải là rất khó. Nhưng có một vấn đề là nếu tất cả mỗi người trong một xã hội đều có lý tưởng làm văn phòng một cách giống nhau, thì có ai đi làm tay chân, có ai ở lại nông thôn sinh con? Theo Cục Thống kê Trung Quốc, năm nay tỷ lệ thất nghiệp thanh niên của Trung Quốc là 21,3%, còn Việt Nam là 7,51%. Theo sự điều tra của một trang web tuyển dụng của Trung Quốc, năm nay Trung Quốc có 11,58 triệu sinh viên tốt nghiệp đại học, 46% đi làm việc trong cơ quan nhà nước, có 12,6% đi làm việc trong doanh nghiệp tư nhân, có 18,9% không tìm được việc làm, có 13,2% làm hành nghề tự do, có lẽ là giống như mình làm YouTuber, còn lại là đi đọc thạc sĩ. Có 46% sinh viên đi làm việc trong cơ quan nhà nước. Mình không chắc đó là vì cơ quan nhà nước Trung Quốc quá tốt hay là doanh nghiệp tư nhân ở Trung Quốc quá tệ. Tại sao mỗi người Trung Quốc đều chỉ muốn làm văn phòng? Tại vì Trung Quốc là một xã hội quan liêu, chỉ có quan liêu mới có thể làm nghề quyết định. Đối với những người mà không phải là làm việc trong cơ quan nhà nước hay công ty lớn, họ rất dễ bị quan liêu bắt nạt. Đó là vì sao có nhiều phụ huynh Trung Quốc làm nông dân hay thợ thủ công đều không muốn con cháu kế thừa sự nghiệp của mình, tại vì họ đã suốt đời bị quan liêu bắt nạt rồi, họ không muốn con cháu có số phận giống như họ. Mình góp ý các bạn đi coi một phim tài liệu về tình hình giáo dục của Trung Quốc, đó là Education. Trong đó có báo cáo một cơ cấu giáo dục, họ chuyên môn đi nông thôn tuyển sinh, vì những người nông thôn quá hy vọng con cháu có thể có một chứng chỉ và có thể làm văn phòng trong tương lai. Họ cũng không hiểu biết về xếp hạng đại học, cũng không biết nên xem xét như thế nào sau khi họ trả tiền từ con mình đi cơ cấu giáo dục này rồi, và con họ cũng tốt nghiệp rồi. Con họ mới phát hiện hóa ra những kỹ năng được dạy trong trường học rất hời hợt, chỉ là cách sử dụng Microsoft Word thôi, thậm chí không có dạy cách sử dụng Excel. Kết quả là họ không tìm được việc làm. Mình thẳng thắn báo cho các bạn, khi mình coi phim tài liệu này, mình thực sự muốn khóc, tội nghiệp quá. Khi nhìn thấy những phụ huynh có kỳ vọng rất nhiều với con mình, kết quả là họ tốt nghiệp rồi, hoàn toàn vô dụng. Giống như mình có chứng chỉ tiến sĩ cũng chỉ có thể làm YouTuber xin tiền trên mạng thôi, tốt hơn là không có đi trường học, trực tiếp đi học một kỹ năng làm tay chân. Thế các bạn có biết vì muốn nhập vào đại học tốt, người Trung Quốc phải hy sinh bao nhiêu không? Ở Trung Quốc có một trung học phổ thông rất nổi tiếng có tên là Hình Thủy Nhị Trung. Nó nổi tiếng vì có một chế độ quản lý học sinh rất nghiêm khắc. Nghiêm khắc đến mức nào thì bạn có thể tự nhìn thấy trên clip này, ok? Đó là hiện trường là giáo viên của họ trừng phạt học sinh. Nếu bạn thấy rất khó tin, đó là vì bạn không có nhìn thấy những bài văn có chia sẻ trải nghiệm của học sinh cũ. Có nhiều chuyện khó tin hơn, ví dụ giáo viên đá cổ nhỏ của học sinh, giáo viên trừng phạt 80 học sinh ngồi trong một phòng học, không bật máy lên, không mở cửa sổ 2 tiếng đồng hồ. Thế tại sao trường hợp như thế có thể tồn tại? Thưa quý vị, thật ra ở Trung Quốc có nhiều trường hợp tương tự như vậy, chấp hành cách quản lý quân sự để làm học sinh 100% tập trung chuẩn bị đi thi. Hiệu quả thực sự rất tốt. Tỷ lệ nhập đại học của Hình Thủy Nhị Trung có 92%, number one của tỉnh Hà Bắc. Đó là một chế độ sáng tạo của Trung Quốc, có lẽ Việt Nam cũng có thể làm theo. Thưa quý vị, tất nhiên tình hình là mỗi người chỉ muốn làm văn phòng không chỉ có xuất hiện ở Trung Quốc. Ở Đài Loan, Hàn Quốc và Nhật Bản đều có hiện tượng là thanh niên không muốn ở lại nông thôn và làm tay chân, chỉ muốn làm văn phòng và sinh sống trong thành phố. Kết quả là học sinh của họ phải học tập trong trung tâm học thêm, chi phí giáo dục rất cao, phụ huynh không dám sinh nhiều con, mỗi ngày tập trung ở thành phố, giá nhà đất rất cao, đa số người chỉ có năng lực mua được một nhà chung cư nho nhỏ, càng không dám sinh con nữa, thậm chí nhiều người không mua được nhà, không có năng lực kết hôn, tỷ lệ sinh con giảm xuống rất nhiều, mỗi người cũng không muốn làm tay chân. Cuối cùng họ phải nhập khẩu công nhân nước ngoài và dựa vào những cô dâu hay cung rể nước ngoài sinh con. Và sau khi những người thành phố hưởng thụ các loại tiện lợi trong thành phố rồi, họ sẽ qua đời trong sự cô đơn. Nếu các bạn nghe đến đây có cảm thấy buồn, xin đừng buồn. Thật ra đó là một tuần hoàn bình thường của lịch sử nhân loại.
Người thành phố vì quá văn minh cho nên không muốn sinh công và làm việc vất vả. Còn người nông thôn hay người trong bộ lạc lạc hậu, họ tuy là man di nhưng vì có tính tình chất phác và vẫn sinh sống trong một cộng đồng tập thể, cho nên họ muốn cũng dám sinh nhiều công. Kết quả là họ có thể để lại con cháu di cư vào thành phố, làm việc vất vả vì người văn minh. Sau đó, con cháu của họ sẽ được trưởng thành trong thành phố và trở thành người văn minh. Sau đó, có khả năng cao là họ cũng không mua được nhà và không lấy được vợ chồng, cũng sẽ qua đời trong sự cô đơn và bị người man di khác thay thế. Tuy nhiên, họ cũng có thể loại bỏ cuộc sống thành phố và đi vào nông thôn, hay lên núi, hay đi vào rừng. Có lẽ cũng có thể khai thác ra một thành phố mới. Và hiện tượng như vậy đang xảy ra ở Nhật Bản. Còn Trung Quốc thì rất khó có thể làm được. Tại vì kết cấu cộng đồng vốn có ở nông thôn đã bị giải tán rồi. Cụ thể là tầng lớp địa chủ của họ đã bị tiêu diệt hết rồi. Nông thôn cũng đã biến thành một xã hội quan liêu. Và quan liêu ở đó có thể bắt nạt người dân dễ hơn ở thành phố. Có thể nói rằng xã hội càng quan liêu, người dân càng không muốn sinh công. Nhưng có một lệ ngoại, đó là Quảng Đông. Tỷ lệ sinh công có 4,52 con. Lý do đằng sau ngoài có nhiều người di cư ra cũng là vì người Quảng Đông vừa mới bị Hán hóa, nông thôn của họ vẫn gìn giữ truyền thống rất mạnh. Kết cấu bộ lạc man di của họ vừa mới được cải tạo thành đông tộc, cho nên cộng đồng tập thể vẫn được duy trì ở nông thôn. Và những địa phương có sinh nhiều công, ví dụ Quý Châu, Hải Nam, Quảng Tây, Thanh Hải, Ninh Hạ và Tây Tạng, tỷ lệ sinh công của họ đều nhiều hơn 2 công. Họ có nhiều dân tộc thiểu số chưa bị Hán hóa, tuy kinh tế lạc hậu nhưng địa phương của họ vẫn gìn giữ kết cấu bộ lạc, cho nên vẫn có thể sinh nhiều công. Tốc độ đô thị hóa của Trung Quốc là nhanh nhất trong lịch sử nhân loại. Nhưng tốc độ giảm xuống của tỷ lệ sinh công của Trung Quốc cũng là nhanh nhất trong lịch sử nhân loại. Đó chính là đặc sắc của sự đơn nhất hóa của người quyết định. Thực hiện một quyết định đến toàn quốc mặc kệ điều kiện của các địa phương, cuối cùng cam mã với rủi ro lớn nhất, tức có diệt họ.